Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Đêm khuya thanh vắng, người phụ nữ mặc đầm xanh, mang 2 quả bưởi bước đi trong mưa trên đôi giày cao gót. Hình như cô ấy say rồi. Một người đàn ông đội mũ lưỡi chai, băng nhanh qua những con đường ướt nhẹp, anh ta nhanh nhẹn khống chế cô gái rồi mang đi mất hút như cái nút. Đúng thật là phụ nữ đi đêm một mình quá nguy hiểm. Khi tỉnh lại, cô gái đã bị trói như con gà gô ở trên chiếc ghế. Người đàn ông nhìn cô gườm gườm, ánh mắt rất dữ tợn. Anh đã xấu rồi mà còn đóng vai ác nữa, thật đáng sợ. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu một bộ phim được làm dựa trên sự kiện có thật của Hàn Quốc. Phim là một lời cảnh báo tình trạng bạo lực học đường mà những người lớn nên quan tâm. Những cô cậu học sinh với nhân cách chưa hoàn thiện đã có những hành động sai lầm đáng trách. Nữ sinh này thật xinh đẹp, cô chuyên dụ dỗ các đại bàng có máu mặt ở trường làm bất cứ điều gì cô muốn. Han Jeo Win là cô gái rất thích bắt nạt người khác. Một nam sinh hiền lành xui xẻo vào tầm ngắm của bọn học sinh cá biệt. Khi bọn chúng đang bắt nạt anh ta thì người anh trai ở gần đó trông thấy. Đó chính là người đàn ông đội mũ lưỡi chai ở đầu phim. Anh ta lao đến cứu em mình nhưng vì bọn kia quá đông, anh ta đánh không lại. Cứ thế lũ sâu bọ trường học cứ cho nam sinh tội nghiệp ăn hành ngày này qua ngày khác. Chúng thử nghiệm các trò chơi mà chúng cho là thú vị trên người cậu bạn học cùng trường. Hết đi tàu ngầm trong thao nước, lại đến thử màn nhĩ bằng âm thanh cao tầng, thử gậy bóng chày làm thông lỗ nhị, thật là hết chịu nổi. Nhưng mà cậu ta đã quen với việc bị bắt nạt, chỉ biết câm nín chịu đựng, không dám phản kháng, cũng không dám kể cùng ai. Cậu ta đem hết những nỗi niềm của mình viết hết vào nhật ký. Những người thân của cậu không một ai quan tâm hay biết gì về sự khủng hoảng mà cậu ta đang chịu đựng. Những đứa bạn học biến chất lại tiếp tục mang cậu ra làm trò tiêu khiển cho bọn chúng. Lần này cậu hết chịu nổi, đã can đảm mắng cho bạn chúng một trận. Tranh cãi một hồi, cậu ta bị đẩy ra khỏi tòa nhà phía dưới. Sáng hôm sau, cảnh sát tiến hành điều tra vụ việc. Gia đình đau khổ khóc ầm ĩ, bà mẹ đấm ngực ầm ầm tại đồn cảnh sát. Ông anh thì mặt méo xệch. Hà tự hỏi, sao không quan tâm con em mình từ trước, giờ còn khóc lóc thì đã muộn rồi. Sau khi điều tra, cảnh sát kết luận đây là một vụ tự xử. Ngày hôm sau, anh trai của cậu bé dọn dẹp các di vật trong phòng và phát hiện ra cuốn nhật ký. Đọc hết những nỗi đau và các trò hành hạ của 3 đứa bạn trút lên người em trai. Mặt ông anh lại méo xệch. Anh ta tìm đến những nơi đã ghi dấu những lần em trai mình bị hành hạ. Người anh cảm nhận được nỗi đau, sự cô đơn và hoảng sợ mà em mình đã chịu. Anh ta quyết định sẽ tự mình đi tìm công lý. Nghỉ việc ở công ty, anh tham gia một khóa học võ thuật tại võ đường, khổ luyện trong 3 năm. Tham dự 3 năm ngày giỗ của em trai xong, anh ta bắt đầu ra tay. Mua một chiếc xe cũ, gắn biển số giả, thuê căn nhà ở ngoại ô hoang vắng. Anh ta đến tiệm tạp hóa mua một số vật dụng cần dùng. Sau khi đầy đủ đồ nghề, anh lên mạng tìm hiểu về thông tin của 3 học sinh năm nào. Cô gái bây giờ đã là một diễn viên nổi tiếng. Cô nàng dựa vào thủ thuật riêng để các đạo diễn phim yêu ái giao cho mình vai diễn. 2 thanh niên còn lại, anh thì chứng nào tật nấy, vẫn lông bông bắt nạt dạo. Anh thì đã tu chí làm ăn, làm ông chủ gara ô tô. Người đầu tiên lên thớt chính là cô nữ sinh, cô ta lại phải đi làm thủ thuật cùng các anh đạo diễn. Tối mịt cô mới lê bước chân tàn tạ trở về. Đêm mưa vắng vẻ, cơ hội đã đến. Người anh khống chế và đưa cô gái về căn nhà mình đã chuẩn bị. Sau khi tỉnh lại, cô gái hoảng sợ, anh đẹp trai à, anh muốn tiền tôi sẽ cho anh tiền. Đại ca, hay là anh muốn cướp sắc? Vậy tôi sẽ cho anh phê như con tê tê, rồi anh thả tôi ra nhá. Cầu xin anh đó. Không nói năng gì, người anh trai lật từng trang nhật ký. Mặt cô gái lập tức biến sắc. Thôi chết rồi, quả báo nhãn tiền. Cô gái bắt đầu khóc nấc lên sợ hãi. Rồi từ từ nếm trọn các chiêu thức mà cô và đồng bọn năm xưa đã sử dụng để bắt nạt người em. Anh ta lôi cô đến một cái bể nước để cô từ từ thưởng thức trò chơi mà cô ta đã từng cho là thú vị khi còn ở trường học. Thú vị đến nỗi cô ta không tự chủ được mà vãi cả ra quần. Lại đến màn âm nhạc đỉnh cao, âm thanh được vặn hết nấc, mặt cô gái lúc này gần như biến dạng rồi. Đây chỉ là màn khởi động thôi em ạ. Anh đẹp trai lại lấy hết quần áo của cô ta, tặng cho cô toàn bộ nước đá mà anh cất công chuẩn bị, qua một vòi xịt áp lực mạnh. Cảm giác tê bút khiến cô gái ngất trên cành quất. Sau cô gái, người anh chuyển sang mục tiêu thứ hai. Nhưng lúc này tin tức về nữ diễn viên bị mất tích đã lan truyền trên truyền hình. Cảnh sát cũng bắt đầu nghi ngờ anh ta. Người anh về nhà sắp xếp mọi việc, chờ cá lớn cắn câu, chuẩn bị một khẩu súng. Người mẹ dưới áp lực của cảnh sát đã gọi cho con trai mình, nhận thấy có điều kỳ lạ từ mẹ, anh đã nhanh chóng tắt máy và nhét nó vào túi của một người lạ mặt. Khi cảnh sát đến thì đã mất dấu người anh. Anh ta tìm đến trường học, nơi hung thủ hại em trai mình vẫn đang nhởn nhơ hại thêm nhiều người khác. Lần này, người anh không còn yếu đuối như trước nữa. Anh ta tẩn cho kẻ ác một trận nhớ đời, kéo hắn về căn nhà ngoại ô và cho 2 anh chị ác ôn này đóng phim bộ như cách mà họ đã từng ép buộc em trai mình. Ban đầu, bọn này cứng đầu không chịu, nhưng dưới họng súng của anh trai, họ bất đắc dĩ trở thành diễn viên phim người lớn. Quay hết những thước phim nóng sốt, người anh lại bày ra trò chơi xăm mình. 2 anh chị cứ thế xăm qua xăm lại cho nhau những hình thù quái đản. Thật hả dạ. Màn cuối cùng dành cho thằng bạn xấu xa là tẩm quất bằng gậy bóng chay siêu cấp. Xử xong cậu em,
anh trai lại về chơi tiếp trò chơi với xăng trên người cô bạn gái. Thấy ông anh bật chiếc bật lửa lên, cô gái mặt xanh còn hơn đít nhái. Thật đáng đời, sợ lắm hả cô nương, sợ thế sao còn làm vậy với người khác. Lúc này, thằng bạn đã tỉnh lại, hắn tấn công ông anh, nhưng đã thất bại. Cô gái tỉnh lại, nhìn thấy một người đàn ông trông giống kẻ bắt mình. Cô ta dùng búa tấn công anh ta, nhưng khi nhìn kỹ lại thì ra cô ấy lại xử nhầm tên đồng bọn. Thì ra, người anh thông minh đã ngụy trang thằng bạn học để khiến cô gái nghĩ đó chính là mình. Lúc này, người anh sử dụng bật lửa muốn tiễn luôn cô gái đẹp mà ác này xuống địa ngục, nhưng cảnh sát đã đến. Dù anh ta cố gắng hết sức để thực hiện ý định của mình, nhưng vẫn không được. Sáng hôm sau, báo chí đưa tin, minh tinh điện ảnh bị một fan hâm mộ không có não bắt giữ. Cô gái lại trơ trẽn làm cây tầm gửi bên cạnh các tay đạo diễn, giám đốc. Tại sở cảnh sát, cô ta nhếch mép cười và tuyên bố, mày cũng ngu ngốc y hệt em trai mày. Tức nước vỡ bờ, người anh đập vỡ cái chén cơm, nhét hết mảnh sứ vào miệng. Cảnh sát phải mở cửa vào can thiệp. Nhân cơ hội anh ta thoát ra ngoài tiễn bay một người đàn bà vừa xấu lại còn lắm lời. Kết buồn, anh ta đã ra đi khi nhét một khẩu súng của cảnh sát vào miệng và bóp cò. Lúc này, bạn sẽ tự hỏi vậy tên thứ ba đang làm việc tại gara ô tô thì sao? Chẳng lẽ lại thoát tội à? Người mẹ sau khi biết rõ cái chết của con trai mình, đã cùng cô chị lập mưu lừa anh ta đến chỗ mình. Sau khi trả thù cho con trai xong, người mẹ cũng đến đồn cảnh sát đầu thú. Tóm tắt đến đây là hết. Chúc các bạn xem phim vui vẻ. Nếu các bạn thấy phim hay hãy đăng ký để tiếp tục xem những phim như vậy nữa nhé. Cảm ơn các bạn.